Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua những tin tức đáng chú ý trên thế giới. Tiếp tục diễn biến chiến sự Đông Âu, tình hình trên tiền tuyến ngày một nóng lên ngoài sức tưởng tượng. Tình báo Ukraine mới đây cho biết chiến sự đang leo thang cực độ. Phía lực lượng Nga bất chấp thực hiện mục tiêu giành quyền kiểm soát Donbass, chấp nhận việc hứng chịu tổn thất lớn nhất kể từ đầu xung đột. Trong khi đó, theo tỉnh trưởng khu vực Luhansk, Nga đã bắt đầu làn sóng tấn công trước khi mùa xuân đến. Cùng lúc, tình báo phương Tây nói Nga đang triển khai lượng lớn chiến đấu cơ đến sát biên giới Ukraine. Thông tin được đưa ra giữa lúc có nhiều lo ngại cho rằng Moscow đang lên kế hoạch mở các đợt không kích quy mô lớn chưa từng có ở Ukraine nhằm phá vỡ thế bế tắc trên chiến trường. Ở phía ngược lại, Nga khẳng định chiếm được Bakhmut là chìa khóa tiến đến chiến thắng cuối cùng ở Ukraine. Cũng liên quan đến Bakhmut, tập đoàn Wagner dự báo thời gian sẽ giành được thành phố chiến lược này. Họ đồng thời tuyên bố không ngán vũ khí phương Tây. Khi sắp đến thời gian chuyển giao xe tăng chiến đấu Leopard 2 cho Ukraine, phía Đức nói rằng Kiev sẽ nhận được số lượng ít hơn so với con số được cam kết ban đầu. Ở một diễn biến khác, chính trị gia Ba Lan nói ông Putin sẽ không ngừng cuộc chiến, NATO phải đẩy mạnh sản xuất vũ khí cho Ukraine. Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ cho rằng Trung Quốc đang ngầm hỗ trợ Nga trong cuộc chiến ở Ukraine. Các tin tức quốc tế nổi bật khác, Chủ tịch Mapas có kế hoạch rời khỏi Ngân hàng Thế giới. Thổ Nhĩ Kỳ dự kiến xây 30.000 tòa nhà sau động đất. Di tích Machu Picchu mở cửa đón du khách sau những bất ổn xã hội. Cựu Tổng thống George Washington được vinh danh là siêu anh hùng đầu tiên của nước Mỹ. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hôm nay hãy cùng chiêm ngưỡng cuốn Kinh Thánh Do Thái lâu đời và hoàn chỉnh nhất thế giới, sắp được bán đấu giá với số tiền ước tính thu về lên đến 50 triệu đô la Mỹ. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 16 tháng 2 mở đầu với những cập nhật đáng chú ý về xung đột ở Ukraine. Thưa quý vị, mới đây ông Andriy Yosov, đại diện Cục Tình báo Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết tình hình tại các khu vực tiền tuyến đang leo thang cực độ. Tờ Pravda của Nga dẫn lời ông Yosov, tại tiền tuyến chúng tôi đang chứng kiến sự leo thang cực độ. Các cuộc tấn công ác liệt diễn ra ở miền Đông, xung quanh Bakhmut và những địa điểm khác như Vuhledar. Nhưng mọi chuyện không có gì thay đổi. Lực lượng Nga vẫn đang nỗ lực một cách tuyệt vọng để thực hiện mục tiêu kiểm soát vùng Donbass vào cuối tháng 3. Đó là chỉ thị của Tổng thống Nga Vladimir Putin cho Tổng tham mưu trưởng của nước này Valery Gerasimov. Chắc chắn họ sẽ không thành công. Bakhmut cũng như vùng Donbass của Ukraine sẽ trụ vững. Theo vị quan chức, xét về số lượng, lực lượng Nga đang hứng chịu tổn thất lớn nhất kể từ khi xung đột nổ ra. Hiện phía Moscow chưa có bình luận về phát ngôn trên của quan chức Ukraine. Trong khi đó, tỉnh trưởng khu vực Luhansk, ông Serhiy Haidai hôm 15 tháng 2 nói rằng các lực lượng Nga đang tấn công theo từng đợt với sự hỗ trợ của không quân vào các chiến tuyến ở miền Đông. Đây là dấu hiệu cho thấy đại chiến mùa xuân đã bắt đầu. Trên Telegram, ông Haidai viết, từng làn sóng tấn công đã diễn ra, không quân Nga đã hỗ trợ cho những đợt tấn công này. Khu định cư Belogorivka của tỉnh Luhansk là một trong những khu vực hứng chịu nặng nhất. Trước đó, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW cũng cho biết quân đội Moscow đang dùng mọi cách để phát động một cuộc tấn công lớn từ Luhansk. Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine báo cáo Nga vẫn tập trung mục tiêu vào hai tỉnh Luhansk và Donetsk. Theo báo cáo mới nhất, Bộ Tổng tham mưu cho biết chỉ trong 24 giờ, lực lượng phòng vệ Ukraine đã đẩy lùi các đợt tấn công của Nga ở hơn 20 khu định cư tại miền Đông. Tuy nhiên, phía Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố lực lượng Moscow đã đẩy lùi được tuyến phòng thủ của Ukraine ở tỉnh Luhansk. Trên Telegram, bộ này đã báo cáo quân đội Ukraine đã lùi về 3 km so với vị trí phòng thủ của họ trước đó. Dù vậy, ông Haidai đã phủ nhận điều này. Ông khẳng định các báo cáo của Nga không đúng với tình hình thực tế. Ông Haidai khẳng định kể từ ngày 15 tháng 2, các đợt tấn công của Nga sẽ diễn ra bất cứ lúc nào. Trong chương trình Radio 4 của đài BBC, giáo sư Malcolm Trammer của Viện Thống nhất Hoàng gia Anh nói rằng cả Nga và Ukraine đều không có lợi thế nào hơn đối phương. Hiện Nga không thể tiến công nhanh giống như cách đây gần một năm khi họ mới bắt đầu hoạt động quân sự đặc biệt. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace nhận định rằng quân đội Nga không thể nhanh chóng tập hợp một lực lượng đủ mạnh để chọc thủng tuyến phòng thủ của Kiev ở các tỉnh miền Đông. Trang Aviapro dẫn nguồn tin tình báo phương Tây cho biết Nga đang điều động thêm nhiều máy bay chiến đấu đến sát biên giới với Ukraine.
Đây có thể là dấu hiệu cho thấy Nga đang chuẩn bị phát động cuộc tấn công quy mô lớn dọc theo toàn bộ tiền tuyến, hoặc cũng có thể huy động sức mạnh không quân nhằm phá vỡ thế bế tắc trên chiến trường. Theo tình báo phương Tây, Moscow đang tích trữ máy bay và trực thăng gần biên giới Nga với Ukraine, với những lo ngại ngày càng gia tăng về một cuộc chiến không lớn sắp diễn ra ở Ukraine. Phương Tây đang tích cực cung cấp cho Ukraine hệ thống phòng không và đạn dược. Một quan chức NATO nói với tờ Financial Times rằng Mỹ không mong đợi kịch bản trên sẽ diễn ra, nhưng những thông tin tình báo cho thấy 80% lực lượng không quân Nga đã trong tư thế sẵn sàng chiến đấu. Vị quan chức nói, chúng tôi tin rằng lực lượng Nga đang tiến hành một chiến dịch không kích quy mô lớn. Hiện phía Nga-Ukraine chưa phản hồi về thông tin trên. Thời gian qua, giới chức Ukraine liên tục cảnh báo Nga có thể tiến hành cuộc tấn công mới trước ngày 24 tháng 2 năm 2023, thời điểm cuộc xung đột tròn một năm. Hiện chưa có thông tin chi tiết về kế hoạch này của Nga, và Nga cũng chưa lên tiếng bình luận thông tin này. Tuy nhiên, giới phân tích nhận định nếu cuộc tấn công diễn ra ở thời điểm hiện tại, Ukraine sẽ gặp bất lợi lớn. Cũng trong ngày 15 tháng 2, Newsweek dẫn lời Phó Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc, ông Dmitry Polyansky cho rằng Moscow sẽ không thể đạt được mục tiêu quân sự ở Ukraine nếu không giành được quyền kiểm soát thành phố Bakhmut ở tỉnh Donetsk. Thành phố miền đông Ukraine này vẫn là tâm điểm của chiến trường Ukraine trong nửa năm qua. Quân đội Nga đã dồn lực tấn công vào thành phố với các lực lượng chính quy và nhóm lính đánh thuê Wagner. Tuy nhiên, cho đến nay, Moscow vẫn chưa thể đạt được bước tiến lớn ở chiến địa này, kể cả khi nhóm quân Wagner tuyên bố chiếm được thị trấn Soledar gần đó vào tháng trước. Trong một cuộc họp báo hôm 14 tháng 2, ông Polyansky nói rằng, tôi khẳng định quân đội Nga không thể giải phóng vùng Donbass nếu không chiếm được Bakhmut. Giải phóng vùng Donbass là nhiệm vụ quan trọng nhất trong chiến dịch quân sự đặc biệt của chúng tôi. Nhà ngoại giao này cũng thừa nhận thành phố Bakhmut như một pháo đài với tuyến phòng thủ vô cùng kiên cố của lực lượng Ukraine. Ông Polyansky mô tả đây không phải là một thành phố đơn giản, ở đó có những đường hầm và địa đạo kéo dài dưới lòng đất. Giành được quyền kiểm soát Bakhmut thực sự rất khó, nhưng chúng tôi chắc chắn sẽ làm được. Trong khi đó, tiến sĩ John Roberek của Học viện Anh Quốc, người đã có những nghiên cứu sâu rộng về vùng Donbass, cho biết việc chiếm được Bakhmut chỉ có ý nghĩa biểu tượng với Nga vì thành phố này không có giá trị chiến lược quan trọng. Gần đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tuyên bố sẽ bảo vệ Bakhmut cho đến khi nào còn có thể. Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW nhận định rằng tuyến phòng thủ của Ukraine ở Bakhmut đã làm suy yếu các lực lượng Nga và có khả năng sẽ tạo điều kiện thuận lợi để quân đội Kiev phản công trong tương lai. Trong khi đó, chia sẻ với đài RT vào cùng ngày, tỷ phú Yevgeny Prigozhin, nhà sáng lập nhóm lính đánh thuê Wagner cho biết các lực lượng Nga có thể sẽ giành được quyền kiểm soát Bakhmut vào tháng 3 hoặc tháng 4. Nhận định về những chiếc xe tăng Leopard 2 do Đức sản xuất sắp được phương Tây chuyển giao cho Ukraine, ông Prigozhin nói sự xuất hiện của loại khí tài này sẽ khiến việc kiểm soát Bakhmut trở nên khó khăn hơn, nhưng không thể thay đổi kết quả cuối cùng. Các thành viên của Wagner 100% sẽ học được cách tiêu diệt, thiêu rụi những chiếc xe tăng này. Nhà sáng lập tập đoàn Wagner khẳng định. Bên cạnh cuộc phỏng vấn với ông Prigozhin, đài RT cũng đăng tải những nhận xét của một chuyên gia Wagner về Kiev thúc giục phương Tây chuyển giao tiêm kích F-16. Người này nói, tôi không rõ những chiếc F-16 đóng vai trò gì ở đây, chúng là loại phương tiện đắt tiền và khó sử dụng. Việc thành lập một trung tâm bảo dưỡng là một vấn đề lớn. Ngoài ra, quá trình huấn luyện phi công cũng tốn rất nhiều thời gian. Vị chuyên gia còn cho biết, hệ thống phòng không của Nga đã được triển khai tới toàn bộ vị trí trọng yếu và sẵn sàng tiếp đón bất kỳ máy bay nào của phương Tây. Cũng liên quan đến vấn đề viện trợ xe tăng Leopard 2 cho Ukraine, theo thông tin từ Bloomberg, Bộ trưởng Quốc phòng Đức ông Boris Pistorius hôm 15 tháng 2 cho biết các đồng minh phương Tây sẽ không thể cung cấp số lượng xe tăng như đã hứa. Ông Pistorius nói với các phóng viên sau cuộc họp của các bộ trưởng NATO tại Bruxelles rằng chỉ có Đức và Bồ Đào Nha hứa gửi phiên bản A6 của xe tăng chiến đấu Leopard 2. Đức cam kết gửi 14 chiếc và Bồ Đào Nha sẽ gửi 3 chiếc. Một tiểu đoàn tiêu chuẩn của Ukraine gồm 31 xe tăng. Ông Pistorius nói xe tăng gửi đến Ukraine sẽ không đạt đến cấp tiểu đoàn. Trong khi đó, Ba Lan cùng với Na Uy, Canada, Tây Ban Nha và Phần Lan đã thành công trong việc thành lập một tiểu đoàn Leopard mẫu A4 cũ hơn để gửi đến Ukraine. Tuy nhiên, theo ông Pistorius, nhiều chiếc xe tăng trong số này đang bị hư hại nặng và cần được sửa chữa trước khi gửi đi. Bộ trưởng cho biết thêm, tiểu đoàn xe tăng Leopard 2A4 sẽ đến Ukraine vào cuối tháng 4. Trước đó, vào ngày 14 tháng 2, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ ông Lloyd Austin cho biết Liên minh các nước đang cùng nhau hợp lực cung cấp xe tăng Leopard 2 cho Ukraine, bao gồm Đức, Ba Lan, Canada, Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Na Uy, Đan Mạch và Hà Lan. Tuy nhiên, sau đó cùng ngày,
Theo trang tin UN của Đức, chính phủ Hà Lan và Đan Mạch thông báo rằng không có nước nào sẽ giao xe tăng Leopard 2. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Hôm 15 tháng 2, Thứ trưởng Ngoại giao Ba Lan Paweł Jablonski cho biết các thành viên của NATO hoàn toàn có khả năng đẩy mạnh tốc độ sản xuất đạn dược để đáp ứng đủ nhu cầu sử dụng của Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn với CNN, ông Jablonski nói rằng điều này hoàn toàn khả thi. Chi phí vũ khí trong gần một năm qua là rất lớn. Chúng ta nên đẩy mạnh sản xuất đạn dược để tránh tổn hao chi phí lớn hơn nhiều. Chúng ta sẽ mất chi phí nhiều hơn nếu châu Âu bất ổn. Ông Putin sẽ không dừng chiến dịch quân sự đặc biệt. Ông Jablonski nói rằng NATO có đủ nguồn lực và giờ chỉ cần có quyết định để tiến tới tận dụng các nguồn lực này. Theo ông Jablonski, Ba Lan đã tăng cường sản xuất vũ khí không chỉ để giúp Ukraine mà còn để đảm bảo khả năng chiến đấu của quân đội Ba Lan. Khi được hỏi liệu Ba Lan có cung cấp máy bay chiến đấu cho Kiev hay không, ông Jablonski đã trả lời rằng đó là điều không có gì phải bàn cãi. Kể từ khi Nga thực hiện hoạt động quân sự đặc biệt vào ngày 24 tháng 2 năm 2022, Ba Lan là một trong những đồng minh rất lớn của chính quyền Kiev khi liên tục hỗ trợ vũ khí và nhân đạo cho Ukraine. Trong những lần kêu gọi hỗ trợ quân sự của Tổng thống Zelensky, Ba Lan cũng là một nước thường xuyên khuyến khích các đồng minh NATO cung cấp vũ khí tiên tiến cho Ukraine. Cùng ngày, Thứ trưởng Ngoại giao Hoa Kỳ bà Wendy Sherman đã bày tỏ nỗi lo ngại ngày càng lớn của Washington khi Nga và Trung Quốc thắt chặt quan hệ đối tác. Bà Sherman cho rằng Bắc Kinh đang ngầm ủng hộ chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine. Tại một sự kiện ở Viện Brookings, bà Sherman nói rằng Trung Quốc đang cố gắng nâng cao vị thế quốc tế của mình bằng cách tuyên bố họ sẽ làm trung gian hòa giải và nỗ lực chấm dứt xung đột ở Ukraine. Nhưng ngược lại, Bắc Kinh đã cam kết hợp tác không giới hạn với Nga. Bà Sherman cho biết Mỹ đang rất lo ngại về mối quan hệ Nga-Trung cũng như sự hỗ trợ của Trung Quốc cho cuộc chiến mà Nga phát động. Bà Sherman lưu ý Trung Quốc đang được lợi cả đôi đường khi hợp tác với Nga. Bà cũng bày tỏ quan ngại về quan hệ đối tác giữa Nga với Iran và Triều Tiên. Vị Thứ trưởng tuyên bố Ukraine sẽ khiến ông Putin thất bại và điều này sẽ gây ra nhiều vấn đề cho những nước đứng sau hỗ trợ Nga trong cuộc chiến. Cũng trong ngày 15 tháng 2, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng hòa Trung Quốc ông Vương Nghị đã có cuộc đối thoại trực tiếp với Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tại Paris. Cả hai đã thảo luận về những nỗ lực mang lại hòa bình cho Ukraine. Thông tin được CNN đăng tải. Theo thông cáo của Đại sứ quán Trung Quốc ở Pháp, Trung Quốc đánh giá cao vai trò của Pháp trong cuộc khủng hoảng ở Ukraine. Tổng thống Macron và ông Vương Nghị đã trao đổi toàn diện về vấn đề Ukraine. Ông Vương nhấn mạnh rằng Trung Quốc sẽ luôn giữ lập trường khách quan và nỗ lực thúc đẩy đàm phán hòa bình. Bắc Kinh sẵn sàng hợp tác với Paris và cộng đồng quốc tế để tìm ra các giải pháp chính trị nhằm chấm dứt xung đột ở Đông Âu. Điện Elysee cho biết cả hai nước đều có mục tiêu giống nhau liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine. Tổng thống Macron khẳng định hậu quả của xung đột ảnh hưởng rất lớn đến hòa bình và an ninh quốc tế. Ông Macron cũng cam kết sự hỗ trợ của Pháp dành cho Ukraine. Trong chuyến công du đến Pháp, ông Vương Nghị cũng đã có buổi gặp mặt với Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna. Trên Twitter, nhà ngoại giao hàng đầu nước Pháp cho biết cả hai đã trao đổi chặt chẽ về xung đột Nga-Ukraine cũng như cách để chấm dứt cuộc chiến trong tương lai. Trong ngày 16 tháng 2, ông Vương Nghị sẽ gặp các quan chức cấp cao khác của Pháp. Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 15 tháng 2 đã lên tiếng kêu gọi truyền thông quốc tế đưa tin đúng sự thật về xung đột ở Ukraine. Phát biểu được nhà ngoại giao hàng đầu của Nga đưa ra trong buổi làm việc với những người đứng đầu các cơ quan truyền thông nước ngoài. TASS dẫn lời Ngoại trưởng Lavrov, tôi tin rằng các nhà báo thực thụ giống như những nhà ngoại giao, họ coi trọng danh tiếng và luôn nỗ lực đưa tin về các sự kiện một cách khách quan và toàn diện. Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Nga đồng thời nhấn mạnh phía Moscow đã cung cấp các thông tin đúng sự thật với bằng chứng cụ thể về những gì đang diễn ra ở Ukraine và cả các sự việc liên quan. Theo ông Lavrov, những thông tin này cần phải được truyền tải đến công chúng, những người đang bị thao túng trong các tin tức bị bóp méo một cách trắng trợn. Khi xung đột vừa nổ ra vào cuối tháng 2 năm ngoái, Bộ Quốc phòng Nga từng kêu gọi các phương tiện truyền thông không phổ biến những thông tin sai lệch về chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này ở Ukraine. Bộ đồng thời cam kết sẽ thường xuyên công bố thông tin chính xác. Cùng ngày, Nga đã gửi cho Cuba 25.000 tấn lúa mì viện trợ khẩn cấp để giúp quốc đảo này giải quyết tình trạng thiếu hụt lương thực. Đây cũng là dấu hiệu cho thấy mối quan hệ ngày càng sâu sắc giữa hai đồng minh lâu năm. Lễ bàn giao 25.000 tấn lúa mì diễn ra tại bến cảng Luis Augusto Tucio của thủ đô La Habana với sự tham gia của Thứ trưởng Ngoại thương Cuba Anastasia Gonzalez và Đại sứ Nga tại Havana Andrei Grukov. Tại buổi lễ, Đại sứ Nga Grukov khẳng định Moscow sẽ tiếp tục đồng hành cùng Cuba trong nỗ lực phát triển các lĩnh vực như công nghiệp, máy móc, giao thông và năng lượng.
Đáp lại, Thứ trưởng Ngoại trưởng Cuba Kojanes nói nước này biết ơn sâu sắc chính phủ và người dân Nga vì đã giang tay giúp đỡ giữa lúc họ trải qua cuộc khủng hoảng đa chiều do tác động của đại dịch COVID-19 và lệnh cấm vận của Mỹ. Tháng 4 năm ngoái, Nga đã chuyển cho Cuba gần 20.000 tấn lúa mì khi giá cả toàn cầu tăng vọt vì xung đột Ukraine khiến quốc đảo chìm trong tình trạng thiếu ngũ cốc. Chuyển sang các tin tức thế giới đáng chú ý khác, hôm 15 tháng 2, Chủ tịch Ngân hàng Thế giới WB David Malpass thông báo ông sẽ từ chức vào cuối tháng 6 năm nay. Trước đó, ông Malpass đã có nhiều buổi trao đổi với Nhà Trắng về quyết định từ chức của mình. Ông Malpass được bổ nhiệm dưới thời cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Hiện ông đã gần đi đến kết thúc nhiệm kỳ 5 năm ở Ngân hàng Thế giới. Ông Malpass không tiết lộ lý do từ chức. Ông chỉ tuyên bố ngắn gọn, sau khi suy nghĩ kỹ càng, tôi quyết định sẽ theo đuổi những thử thách mới. Bộ trưởng Ngân khố Mỹ bà Janet Yellen cho biết, Washington sẽ nhanh chóng đề cử người thay thế ông Malpass và mong Hội đồng Quản trị của Ngân hàng Thế giới thực hiện quy trình đề cử minh bạch dựa trên năng lực của ứng viên. Theo truyền thống, từ trước đến nay, chính phủ Mỹ sẽ có nhiệm vụ chọn ra người đứng đầu Ngân hàng Thế giới, còn các nhà lãnh đạo châu Âu sẽ chọn ra người đứng đầu Quỹ tiền tệ quốc tế IMF. Ông Malpass đảm nhận vị trí lãnh đạo Ngân hàng Thế giới vào tháng 4 năm 2019. Trước đó, ông là người đứng đầu cơ quan về các vấn đề quốc tế trong Bộ Ngân khố Hoa Kỳ. Theo báo cáo thường niên của Ngân hàng Thế giới, trong năm 2022, tổ chức này đã cam kết hơn 104 tỷ đô la cho các dự án trên toàn cầu. Thưa quý vị, trận động đất mạnh 7,7 và 7,6 độ Richter vào đầu tuần trước đã nhấn chìm Thổ Nhĩ Kỳ và Syria vào cảnh tang thương, khiến hàng chục nghìn người thiệt mạng và vô số tòa nhà sụp đổ. Như một nỗ lực nhằm tái thiết đất nước sau thảm họa, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan mới đây cho biết nước này sẽ bắt đầu kế hoạch xây dựng 30.000 tòa nhà dân cư từ tháng sau. Trong cuộc họp với cơ quan ứng phó thảm họa và tình huống khẩn cấp Thổ Nhĩ Kỳ, Tổng thống Erdogan nói, từ đầu tháng 3 chúng tôi sẽ triển khai ngay việc xây dựng các tòa nhà dân cư mới ở bất cứ khu vực nào đã hoàn thành đánh giá thiệt hại sau động đất. Theo nhà lãnh đạo, 98% trong số hơn 47.000 tòa nhà bị sập vì động đất vừa qua được xây dựng trước năm 1999. Ông đồng thời khẳng định mục tiêu của chính quyền là trong vòng 1 năm sẽ hoàn thành xây dựng các tòa nhà có chất lượng cao và an toàn nhằm giải quyết vấn đề nhà ở tại khu vực thảm họa. Vài ngày qua, Thổ Nhĩ Kỳ đã bắt giữ hàng loạt nhà thầu liên quan đến các tòa nhà bị sập do động đất. Trong khi đó, khu vực Tây Nam Romania vừa chứng kiến trận động đất thứ 2 trong 2 ngày liên tiếp. Rất may cho đến nay vẫn chưa có báo cáo nào về thương vong và thiệt hại. Theo Trung tâm Địa chấn châu Âu Địa Trung Hải EMSC, trận động đất mạnh 5,7 độ Richter có tâm nằm ở độ sâu 40 km, cách thành phố Drobeta Tunu Severin 56 km về phía đông bắc. Trước đó một ngày, một trận động đất khác có cường độ nhỏ hơn cũng xảy ra ở khu vực này. Bộ Tình trạng Khẩn cấp Romania kêu gọi người dân không nên hoảng sợ. Người đứng đầu bộ, ông Rafael Arafat, nói khi động đất xảy ra, sự hoảng loạn có thể gây ra nhiều thương vong. Thành phố Drobeta Tunu Severin nằm ở tả ngạn sông Danube, cách thủ đô Budapest 300 km về phía tây, có dân số khoảng 105.000 người. Các trận động đất ở Romania xảy ra một tuần sau khi một quốc gia khác ở Biển Đen là Thổ Nhĩ Kỳ và nước láng giềng Syria trải qua các cơn địa chấn mạnh, khiến ít nhất 41.000 người thiệt mạng cho đến nay. Ở khu vực Nam Mỹ, Bolivia đang phải vật lộn với đợt bùng phát dịch sốt xuất huyết tồi tệ nhất trong 2 năm trở lại đây, khiến các bệnh viện luôn trong tình trạng quá tải, trong đó trẻ em là đối tượng dễ bị tổn thương. Tại Bệnh viện Nhi de Niños, khu vực Santa Cruz, nhiều trẻ em và thanh thiếu niên phải nằm ở các dãy hành lang để truyền dịch tĩnh mạch và chờ được khám các triệu chứng liên quan đến sốt xuất huyết. Theo hãng thông tấn ABI của Bolivia, đợt dịch đang bùng phát dữ dội ở quốc gia Nam Mỹ, khiến 26 người thiệt mạng. Số ca mắc sốt xuất huyết đã tăng lên gần 7.000 ca, trong đó 75% ca nhiễm nằm ở Santa Cruz, vùng chuyên canh đậu nành lớn nhất cả nước. Hôm Chủ nhật, chính phủ đã làm việc để giảm thiểu tối đa môi trường sinh sản của loài muỗi vằn tác nhân truyền bệnh sốt xuất huyết. Các triệu chứng của bệnh do virus dengue gây ra bắt đầu xuất hiện sau 14 ngày, gồm đau đầu, nôn mửa, nhức mỏi và suy nhược. Reuters đưa tin Machu Picchu, thành phố cổ của người Inca trong thế kỷ thứ 15, thuộc quần thể khu bảo tồn lịch sử Peru, mới đây đã mở cửa đón du khách sau gần 1 tháng ngưng hoạt động do những cuộc xung đột giữa chính phủ và người biểu tình, làm ít nhất là 60 người thiệt mạng. Hoạt động du lịch tại địa điểm nổi tiếng nhất ở Peru đã được nối lại sau khi chính quyền, các tổ chức xã hội và doanh nghiệp làm du lịch đạt được những thỏa thuận nhằm đảm bảo an ninh tại các địa điểm du lịch và dịch vụ vận tải. Bộ Văn hóa Peru cho biết, hơn 1.000 vé vào tham quan di tích lịch sử Machu Picchu đã được bán hôm thứ Tư.
Machu Picchu, thành phố cổ bằng đá có từ thời Inca, thế kỷ 15, nằm giữa khu rừng nhiệt đới phía đông nam Peru, đã đóng cửa tạm thời vào ngày 21 tháng 1 sau khi đường ray chuyến xe lửa nối từ thành phố Cusco đến Machu Picchu bị phong tỏa. Sau hơn 2 tháng qua, làn sóng biểu tình chống chính phủ và bạo lực xã hội ở Peru lan rộng khi người dân đòi Tổng thống Dina Boluarte và các thành viên quốc hội từ chức. Ở Peru, một nhóm nhà khảo cổ sinh vật học đã khai quật một hóa thạch hộp sọ được bảo quản tốt. Đây là một phần của loài cá voi thời tiền sử từng được sống ở khu vực sa mạc Ocoagé. Các nhà khoa học từ Bảo tàng Lịch sử và Tự nhiên, Đại học Nacional de San Marcos cho biết, hộp sọ có kết cấu hoàn chỉnh với răng và khung hàm được bảo quản trong khu vực sa mạc suốt 7 triệu năm qua. Hộp sọ dài 1,3 mét, thuộc về một con cá voi trưởng thành, có kích thước khoảng từ 5 đến 5,5 mét. Đây là hóa thạch hoàn chỉnh nhất về loài cá voi tiền sử từng được phát hiện trong hơn 150 năm qua. Chúng tôi đã phải làm việc nhiều ngày ở vùng Ococalle để có thể lấy được mẫu vật một cách hoàn chỉnh nhất. Đây là một phát hiện quan trọng. Khi từ đó chúng tôi có thể thấy được sự thay đổi của hệ sinh thái khu vực này như thế nào, khi một loài động vật khổng lồ từng sinh sống ở vùng biển Peru và từ đó có thể dự báo được tương lai. Nhà nghiên cứu Andrés Benítez Palomino thông tin thêm rằng, kết cấu răng và xương hàm cực khỏe cho thấy tổ tiên của loài cá voi ngày nay từng ăn các loài động vật lớn, ngoài mực và cá nhỏ. Sọ não to có thể được chúng dùng để làm choáng những loài động vật khi săn mồi. Hộp sọ đang được trưng bày tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia, thủ đô Lima. Trong khi đó, sân khấu ngoài trời Samba Rome, một trong những biểu tượng của thành phố Rio de Janeiro và Carnival Brazil đang tất bật hoàn thành những công đoạn cuối cùng để phục vụ cho lễ hội hóa trang nổi tiếng và quy mô nhất thế giới. Tại khu vực sân khấu Samba Rome, các công nhân đang khẩn trương hoàn thành lắp ráp sân khấu, đường băng diễu hành dài 700 m và các khu vực khán đài phục vụ cho lễ hội hóa trang Rio de Janeiro năm nay. Khu vực Samba Rome dự kiến sẽ đón 90.000 người từ khắp nơi trên thế giới tham dự lễ hội kéo dài 4 ngày đêm. Sân khấu Samba Rome được thiết kế bởi kiến trúc sư nổi tiếng người Brazil Oscar Niemeyer năm 1984, chỉ 5 tháng trước lễ hội Carnival cùng năm. Còn trước đó, lễ hội này thường được tổ chức trên sân vận động quốc gia Maracana. Lễ hội hóa trang Carnival Rio de Janeiro sẽ diễn ra từ ngày 17 đến 25 tháng 2 năm nay. Theo truyền thống, lễ hội được tổ chức hàng năm trước mùa chay của đạo Thiên Chúa. Carnival Rio diễn ra lần đầu tiên vào năm 1723. Trong những ngày này, thường có đến 2 triệu người xuống đường phố ăn mừng. Ở Mỹ, vị Tổng thống đầu tiên của nước này, George Washington, vừa được tôn vinh là biểu tượng văn hóa đại chúng 100 năm trong buổi triển lãm Thập tự chinh George Washington trong truyện tranh và văn hóa đại chúng tại bảo tàng Frances Torrance ở New York. Buổi triển lãm đã giới thiệu cựu Tổng thống Washington bên cạnh các siêu anh hùng của những bộ truyện nổi tiếng như Superman và Captain America. Bà Renee Wester-Statter, người phụ trách buổi triển lãm cho biết, trong chiến tranh cách mạng, tôi thực sự không nghĩ ra nhân vật nào khác có khả năng và ý chí mạnh mẽ như ông George Washington. Những điều ông ấy đã làm rất kỳ diệu và vĩ đại. Mặc dù Washington không thể bay như những nhân vật khác, ông ấy thực sự là siêu anh hùng đầu tiên của chúng ta. Bà Wester-Statter cho biết di sản của Washington là trường tồn. Bà nói khi chiến tranh cách mạng xảy ra, tất cả chúng ta đều cùng một quốc gia, các nhóm đối lập chiến đấu với nhau, nhưng tất cả đều có chung một lịch sử. George Washington đã tạo nên sự thống nhất quan trọng và cách ông ấy làm điều đó rất tuyệt vời. Bà Wester-Statter nói, địa điểm của bảo tàng Frances Tower ngày trước là nơi ông Washington thường lui tới và ông ấy đã tổ chức bữa tối chia tay với các sĩ quan của mình sau chiến tranh cách mạng. Vì vậy, khi bạn đến đây để xem triển lãm, bạn không chỉ nhìn thấy 100 năm lịch sử văn hóa đại chúng, mà bạn còn đang đi bộ trong cùng tòa nhà mà George Washington đến. Ngày Tổng thống của nước Mỹ, 20 tháng 2 hàng năm, sắp đến gần. Ngày này được tổ chức để vinh danh George Washington và Abraham Lincoln, vị Tổng thống đầu tiên và thứ 16 của Hoa Kỳ. Theo Reuters, quyển Kinh Thánh Do Thái lâu đời và hoàn chỉnh nhất dự kiến sẽ được trưng bày tại London vào tuần tới, trước khi được bán đấu giá với số tiền ước tính thu về lên tới 50 triệu đô la Mỹ. Nhà tổ chức giải đấu Sotheby's cho biết, nếu quyển Kinh Thánh 1.000 năm tuổi này được bán với mức giá 50 triệu đô la Mỹ, thì Codex Saxon sẽ trở thành văn bản in, tài liệu lịch sử có giá trị nhất từ trước đến nay. Năm 2021, tỷ phú Kenneth Griffiths đã lập kỷ lục khi chi 43,2 triệu đô la Mỹ tại cuộc đấu giá của Sotheby's để mua lại bản sao đầu tiên hiến pháp Mỹ.
Kinh thánh Do Thái Codex Saxon được đặt theo tên chủ sở hữu trước đó là David Solomon Saxon, người đã mua lại quyển sách năm 1929 để tạo thành bộ sưu tập tư nhân đồ sộ nhất về các ấn phẩm Judaica và Hebraica trong thế kỷ 20. Cuốn sách mang ý nghĩa quan trọng trong việc liên kết lịch sử, văn hóa và tôn giáo của người Do Thái. Sotheby's cho biết, cuốn Codex Saxon có niên đại vào cuối thế kỷ thứ 9, đầu thế kỷ thứ 10 và chứa đựng đầy đủ Kinh thánh Do Thái. Cuốn sách sẽ có lần đầu tiên sau 40 năm ra mắt công chúng tại buổi triển lãm ở London, trước khi được trưng bày ở Tel Aviv, Dallas, Los Angeles và cuối cùng là New York, nơi tổ chức phiên đấu giá vào tháng 5 tới. Kinh thánh Do Thái bao gồm 24 cuốn sách riêng biệt, được chia làm 3 phần: Ngũ Kinh, sách các tiên tri và thư tín hữu, là nền tảng giáo lý của nhiều tôn giáo lớn như Do Thái giáo, Thiên Chúa giáo và Hồi giáo. Những hình ảnh về quyển Kinh thánh Do Thái lâu đời và hoàn chỉnh nhất thế giới vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.